anh dắt em vào hầm sâu. Vào hầm sâu, hai đứa mình bầu sâu. Yêu anh đi, anh dắt em ra cổng hầm. Ra cổng hầm, anh đem mình ngã hầm. Yêu anh đi, anh dắt em ra vào vườn hoa. Vào vườn hoa, hai đứa mình hái hoa. Yêu anh đi, anh dắt em vào bờ ao. Vào bờ ao, vào bờ ao, hai đứa mình làm sao. Anh dắt em vào vườn ngô. Vào vườn ngô. Vào vườn ngô. Hai đứa mình nhấp nhô. Anh dắt em lên tầng 2. Lên tầng 2. Lên tầng 2. Hai đứa mình gái sai. Yêu anh đi. Anh dắt em lên tầng 3. Lên tầng 3. Lên tầng 3. Hai đứa mình lê la. Yêu anh đi. Anh dắt em lên tầng 4. Lên tầng 4. Lên tầng 4. Hai đứa mình tháng 4. Yêu anh đi. Anh dắt em lên tầng 5. Lên tầng 5. Lên tầng 5, hai đứa mình nằm nằm. Yêu anh đi, anh dắt em lên tầng cao. Lên tầng cao. Lên tầng cao, hai đứa mình nằm cao. Năm người, mười lăm, hai mươi. Ba người, là đúng ba người. Xuân xa, đi với một cô. Sao ta mới biết sư ta chưa già. Ba cô, áo tấm lên chùa. Một cô cởi áo bỏ bùa cho sư. Sư về, sư đối từ từ. Ô là đâu lắp nên sư trọng đầu. Năm 20, 30 là đúng 30. Quý Kiều là chị Thí Vân. Ăn bao tắm mát ra sân mà đỏ vui. Đuôi Kiều vừa trắng vừa to. Quý Vân đã nhỏ đây mà nóng đông. Vân ơi, chưa có âu lo. Đến năm 18 thì đâu đầy đâu. Người sau không có số không. 20, 21 thì lòng đầy vui. Quý Kiều là chị Tí Vân. Ăn nó tăng mát ra sớm còn đỏ mồm. Mồm Kiều vừa trắng vừa to. Mồm vẫn thân thế nhưng mà không răng. Vân ơi chưa có âu lo. Đến năm 18 thì mồm đầy răng. 16, chỗ có chỗ không. 20, 21 thì răng đầy mồm. 50, 15, 20. 30, là đúng 30. Ngày xưa, có ngôi cả chân. Đến trên đường, đang chân ở trên giường. Đến giường, mới có ngôi chân. Giá ra mới biết trường còn 3 chân. Cái giường, có 3 cái chân. Hai giường còn hai cái chân, giường còn một chân, cái giường còn mỗi cái chân, giường thành phản đôi. Năm mười, người năm hai mươi, ba mươi là đúng ba mươi. Yêu nhau mấy núi cũng leo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Đèo cao thì bằng đèo cao, nếu mà cao quá thì ta không trèo. Sông sâu thì bằng sông sâu, nếu mà sâu quá thì ta phóng cầu. Đường xa thì bằng đường xa, nếu mà xa quá thì ta quay về. Sông sâu rồi đến đèo cao, nếu mà làm được ta làm như thế nào. Bờ cao thì bằng bờ cao, nếu mà cao quá thì ta bằng sao. Bờ đen thì bằng bờ đen, nếu mà đen quá thì ta tắt đèn. Bờ hô thì bằng bờ hô, nếu mà hô quá thì ta hôn còng. Bờ sinh thì bằng bờ sinh, nếu mà sinh quá thì ăn ngoài tình. Bờ đen thì bằng bờ đen, nếu mà đen quá thì ta kéo bồ. Hâm thì mặc bờ hâm, nếu mà hâm quá thì cho xuống tù. Bờ mu thì mặc bờ mu, nếu mà mu quá thì cho đi tù. Bờ chua thì mặc bờ chua, nếu mà chua quá thì cho vô chùa. Em yêu thì mặc em yêu, nếu mà yêu quá thì ta làm liều. Năm mười, mười lăm, hai mươi. Ba người, ba đúng ba người. Ngày xưa
ai chơi bé nhỏ bé chưa biết gì. Bây giờ bé lớn bé xinh, anh khen bé đẹp bé chê anh già. Anh già anh có đô la, anh đem đi già chứ em có vi la. Anh già anh có đô la, anh đem đi già chứ em có Honda. Khó đi, khó đi, anh dẫn em qua. Anh đu đẩy em đi lấy chồng. Năm cười, cười lắm hai mươi. Ba người, là đúng ba mươi. Ước gì em biết thành công, để anh là tiền anh bấu vào đùi. Ước gì em có thành xôi, anh là gà luộc anh ngồi lên em. Ước gì em quá thành sâu, anh có đau lên đùi. Ước gì em quá thành lo, để anh làm vui anh thò vào em. Ước gì em quá thành chui, để anh làm sao cùng cùng làm bụng nhau. Ước gì em biến thành em, để anh làm sao làm em cả ngày. Câu này của anh. Ước gì em biến thành em, em làm gì luôn ra luôn vào. Ước gì em biến thành chày, để em làm tối suốt ngày ra nhau. Ước gì anh biến thành giỏi, để em đi ơi anh mỏi lên gì. Ba người là đúng ba người. Chưa đi chưa biết đồ sơn, đi rồi mới biết chẳng ơn đồ nhà. Đồ trà bằng cái la đà, đồ sơn bằng cái bản là Liên Xô. Chưa đi chưa biết Cà Mau, đi rồi mới biết chẳng hơn Cà Nhà. Cà Nhà đi là Cà Già, nhưng là Cà Rộng không là Cà Mau. Chưa đi chưa biết Cà Nam, phải biết Cà Nhỏ với Mông. Chưa đi chưa biết Cà Nhỏ, chưa biết cửa nhà còn mở. Cửa nhà chưa biết Việt Nam, chỉ biết là người Việt Nam. Năm mười năm hai mươi, ba mươi là đúng ba mươi. Em hóa buồn đâu. Năm người là đúng ba mươi. Năm người là đúng ba mươi. Năm người là đúng ba mươi. Sinh ra con trai.